Xin chào mọi người, lại là mình đây. Hôm nay mình sẽ cùng mọi người đến với mẫu MS05 Extra Enable Yaku One, một sản phẩm được Bandai ra mắt sau thành công vang dội của mẫu MS06 Extra Yaku 2. Vậy, khi đưa một mẫu Moisut đời cũ như Yaku 1 lên dòng Gundam Fix Fusion Metal Composite, Bandai có tinh chỉnh hay thêm bớt gì so với thiết kế trong manga Moisut Gundam The Origin không? Mời mọi người đến với bài review MS05 Extra Enable Yaku One. Mặt trước hộp nổi bật với hình ảnh Yaku 1 đứng ở chính giữa, phía trên là tên sản phẩm được in với tông đỏ đồng bộ với nhân vật, bên dưới là dòng chữ Gundam Fix Fusion Metal Composite cùng tên nhà thiết kế quen thuộc Hajime Katoki. Sang mặt sau, Bandai dành gần như toàn bộ không gian để giới thiệu sản phẩm với nhiều góc chụp từ trước, sau và các tư thế tạo dáng. Bên cạnh đó là một vài hình ảnh minh họa khả năng cầm vũ khí cùng phần mô tả ngắn về Yaku One. Sẵn đây, mình có mẫu Yaku 2 để so sánh. Về tổng thể thì hai mẫu này khá giống nhau từ bọc dáng cho đến cách phối màu. Còn điều khác biệt thì ở phần đầu, buồng lái và các ống dẫn năng lượng. Đầu của Yaku 1 được thiết kế nhọn hơn và không còn các ống dẫn năng lượng đặc trưng như trên Yaku 2. Tiếp đến thì phần buồng lái của hai mẫu cũng có khác biệt. Giờ mới phát hiện Yaku 2 là phần màu đen trên bề mặt bị kiểu như cháy rạ. Các bác mà hỏi nguyên nhân thì mình cũng chịu luôn. Chỉ biết đổ thừa chắc do lão hóa theo thời gian. Trước giờ toàn để trong tủ nên mình cũng không để ý nữa. Tới lúc quay review thì mới giật mình luôn. Vậy là tương lai cái dòng Yaku có khả năng nhiễm bệnh như Yaku 2. Cái phần sơn bị len là do mình bất cẩn là dùng khăn ướt để lau bụi, nên mọi người rút kinh nghiệm nha. Còn đây là tất cả những gì có bên trong hộp. Yaku 1 vẫn được trang bị gần như đầy đủ những món tiêu chuẩn của Yaku 2, chỉ bổ sung thêm khẩu súng dùng băng đạn ở góc phải màn hình. Trong video này, mình sẽ không đi quá chi tiết về từng loại vũ khí hay phần biến độ cơ động. Nếu mọi người muốn xem kỹ hơn thì có thể vào danh sách phát của kênh và tìm về Yaku 2. Đây là súng máy dùng dây đạn. Còn đây là khẩu súng máy tiêu chuẩn mà chúng ta từng thấy trên các mẫu của Yaku. Cơ bản thì hai khẩu này giống nhau hoàn toàn, chỉ khác ở cách tiếp đạn. Khẩu súng tiêu chuẩn sử dụng một hộp tiếp đạn tròn quen thuộc, còn khẩu kia thì được nạp đạn bằng dây đạn nối từ hộp tiếp đạn gắn phía sau phát thạp. Phần dây đạn được làm bằng nhựa mềm nên có thể uốn dẻo theo nhiều góc khác nhau khi tạo dáng. Ngoài ra, dây đạn cũng có thể tháo rời khỏi khẩu súng. Ngoài phần hộp tiếp đạn, khẩu súng dùng dây đạn còn được lược bỏ nắp che ống ngắm so với khẩu súng tiêu chuẩn. Còn về biên độ thì khẩu súng dây đạn cũng giống như khẩu súng tiêu chuẩn. Cả ống ngắm đến tay cầm phụ để có thể xoay và xê dịch sang hai bên. Giống như Yaku 2, Yaku 1 vẫn được thừa hưởng tính năng điều chỉnh mono eye, thay đổi hướng nhìn của mắt khi tạo dáng. Tính năng thứ hai là phần buồng lái trước ngực vẫn có thể mở ra để tái hiện khoang lái bên trong.
Nhìn chung, Bandai đã tái hiện MS-05 Extra Enable Yaku 1 khá sát với nguyên tác Mobile Suit Gundam The Origin, từ màu sắc, form dáng cho đến việc trang bị đầy đủ các loại vũ khí đặc trưng. Nếu đã từng xem những video Yaku trước của mình thì chắc mọi người sẽ thấy em này không quá khác biệt nhiều. Yaku 2 chơi như thế nào thì Yaku 1 cũng gần như y hệt, chỉ khác là được bổ sung thêm khẩu súng máy dày đạn. Còn về nhược điểm thì em nó vẫn thừa hưởng bệnh chung của dòng GF MC Yaku. Khớp cổ tay khi cầm súng máy hay bazooka đều chưa thực sự chắc chắn, còn phần hông thì vẫn hơi ẻo lả. Dù vậy, nếu là fan của Cha hoặc yêu thích thiết kế quân sự mộc mạc của dòng Yaku đời đầu thì đây vẫn là một mẫu rất đáng cân nhắc. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem hết video. Nếu thấy hay thì nhớ để lại cho mình một like, đăng ký kênh để ủng hộ nha. Còn bây giờ mình sẽ phép kết thúc video tại đây. Bye bye và hẹn gặp lại.